Hello, chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Và mình thấy có một cái vận dụng mà rất nhiều anh em quan tâm khi mình làm video. Đó là trước một tập mình làm về cái mỏ hàn 907 này. Cái mỏ 907 mình mua ở trên điện tử 3M của Shopee, hình như có một lâu rồi nhiều xá tiền đó. Cái mỏ hàn này nó phải rơi 150, mình mua hồi đấy có 90.000 thì sao. Rồi, và đây là cái chia sẻ của mình sau hơn 1 năm sử dụng cái em mỏ hàn 907 này. Hiện tại thì đây mình cắm điện thử cho anh em nhé. Rồi, con này sau tình trạng hơn 1 năm dùng thì vẫn tốt, anh em, nói chung là rất là ngon. Mình hàn thử cho anh em xem. Ở đây thì mình đã có sử dụng trong 1 năm đấy, mình đã có làm rất nhiều các bài test liên quan đến cái thiết hàn này. Sau khi chúng ta sắm được một cái mỏ hàn ngon thì tiếp theo chúng ta phải cắm một loại thiết chì, cái chì hàn, thiết hàn này ngon nữa. Ở đây mình có mấy loại ngon như Akashi này, không biết còn không đây. Còn em Akashi nữa này. Đây ăn mít chứ, thiết ăn mít Akashi bay đâu rồi ấy. Ở đây nó cứ đi đâu hết đi. Ở đây mình còn giữ một gói ăn mít thôi. Akashi chắc là trong đống kia. Thì mình nhận thấy rằng tất nhiên là khi chúng ta có mỏ hàn ngon rồi thì cũng phải chọn cái thiết hàn nó có uy tín một chút. Đây mình dùng cái thước size sen này, cái thiết này cũng rất nhiều anh em sử dụng. Thế này mình dùng cũng được, thì là ngon. Tốt nhất là khi có mỏ hàn xịn rồi mua cái thiết hàn tốt không chí, đừng mua các loại thiết rẻ hàn không dính đâu. Mặc dù cái mỏ hàn này nó cũng rất là tốt. Rồi, và để hàn cái 907 này thì mình sẽ hàn một cái rất là kinh điển, đó chính là chúng ta hàn xeo. Đây, hàn xeo anh em chế cháo rất là thích môn hàn xeo này. Rồi, hàn xeo. Hàn từ không dùng mỡ hàn nhá. Bình thường hàn xeo mình hay dùng cái mỡ hàn này, nhưng đây mình không dùng mỡ hàn luôn. Hàn ở dây này. Dây này thì chám thiết rồi. Bây giờ mình sẽ đắp thiết đây này rồi. Cũng không mài biết gì nhá. Đó. Nó dính rất là tốt luôn. Rồi, mình hàn cái xeo này vào. Đây. Rồi, chia sẻ với kinh nghiệm cái mỏ hàn này sau 1 năm dùng thì ok. Mình chắc là mình chưa bị hỏng khóc gì về cái mỏ hàn này. Mà mỗi lần dùng xong anh em muốn bảo quản cái mũi hàn này, chúng ta quẹt qua cái bùi nhùi này. Cái bùi nhùi rửa bát thôi, cũng chả phải có cái gì cao siêu cả. Và anh em chấm bọt biển. Rồi, nhược điểm nó nóng rất là nhanh. Mình có thể điều chỉnh nhiệt độ ở đây từ 200 lên đến 450 độ. Mà thông thường mình chỉ hàn cái này ở mức 350 thôi. Nếu không hàn cao quá thì nó ảnh hưởng đến cái lõi hàn. Rồi, nhưng mà có một cái mình thấy rất là bất tiện với cái mỏ hàn này. Đó chính là khi mà chúng ta muốn tắt. Muốn tắt cái này chúng ta không có công tắc ở đây, nên bắt buộc chúng ta sẽ phải rút cái dây điện này. Nó rất là mất công. Mình thấy nó làm hơi stupid, hơi không thông minh lắm cái mỏ hàn này. Nhẽ ra nó làm một cái công tắc ở đây này, on ở đây thì sẽ rất là tiện. Mà đây không có, nên là quyết định ngày hôm nay mình quyết định mình sẽ độ một cái công tắc vào đây này, cho cái mỏ hàn 907 này. Chủ yếu ngày hôm nay mình sẽ độ, vừa chia sẻ anh em dùng rất là ngon luôn. Sau 5 chảo hỏng thì dùng hàn rất là tốt. Đây, có chăng là cái này, cái mối này nó dính cái nhựa thông cũ này, phải đánh gì nhá. Mình lười vẫn chắc này. Rồi, bây giờ mình sẽ tháo này ra.
tháo từ bên, mặc dù cái mòn 907 này chúng ta nhìn được bên trong, tại vì vỏ ngoài nó là bằng nhựa mica này. Nhìn kiện rồi mình sẽ tháo hẳn cái này, chúng ta xem dây và mình sẽ quyết định mình đấu một cái công tắc ở một chỗ này. Rồi bây giờ mình sẽ bung cái vỏ hàn này ra. Đây nó chỉ có mấy con ốc rồi, tháo ra để bung ra thử. Một chiếc vỏ hàn rất tốt, mà theo thời gian ốc nó cũng rỉ. Con này thì mình mua từ năm nói chung hết bảo hành rồi. Mà nó cũng chẳng hỏng đâu mà bảo hành. Chúng ta sẽ có hai con ốc dài. Hai con ốc dài. Rồi đây là cái phần lõi sứ bên trong này. Đây, cái lõi sứ này. Anh em dùng một hàn chắc cũng phải thay lõi sứ bên trong này là cái dây may so, và ngoài nó còn lõi sứ giống như kiểu quạt sưởi các kiểu ấy. Rồi bây giờ mình xem tháo cái này kiểu gì đây. Đây, nó tháo được con ốc này. Đây chắc sẽ có ốc nữa anh em. Chuẩn luôn, phá zin luôn này. Chúng ta sẽ bung được cái này ra. Rồi bung được cái này ra. Bên trong của em 907 đây. Đây phần loại sứ này là phần loại tốt, còn cái bo của nó đây, đây dây mát này. Cái dây mát này mình thấy cũng không cần thiết lắm. Dây mát này thì nó sẽ nối với cực này, chính là cái điểm tiếp mát ở đây. Cái đầu cái vỏ này nó sẽ mát ra đến tận cái này. Cái này thì bình thường mình sờ bị giật nhá, nên mình phải dán cái băng dính bịt cái này để cho nó đỡ giật. Chứ bình thường trước cái này nó dí vào người nó giật tê người luôn. Đấy cũng rất là nguy hiểm. Đó. Đây bên trong đây, bên trong chúng ta sẽ có ứng với cái này là cái công tắc. Ở đây mình đang để 300 độ nhá. Mình để như này tí nữa mình cắm vào đúng chiều 300 độ này. Như vậy ra bạn vào là chúng ta sẽ bị lệch nấc. Đây là 300 độ này. Đó. Đó. Rồi mạch đây, điện trở này, con IC tụ này, các con chiết áp. Rồi để mình xem là muốn đấu cái công tắc vào thì mình sẽ đấu thế nào. Chắc là mình sẽ cắt cái dây này đi. Mình cắt cái này, mình sẽ hàn một cái công tắc nối vào đây. Kiếm một em công tắc nhỏ xinh ra. Mình sẽ dùng cặp công tắc nhỏ này. Công tắc này là 3A 250V. Đấu vào đây. Có lẽ là mình sẽ không khoét ở đây. Bình thường khoét lỗ ở đây mình sẽ rất là xấu. Mình sẽ để ở hông này. Mình sẽ để ở hông này. Và mình sẽ câu dây từ điểm này. Rồi, tháo được rồi. Rồi. Bây giờ mình sẽ tách cái dây này. Bây giờ không còn mỏ hàn nữa thì lấy mỏ hàn nào dùng đấy. Trời ơi, không còn một cái mỏ hàn sung nữa. Mình có một cái mỏ hàn sung nữa. Mình sẽ lấy cái dây chúng ta lắc tách cái dây trái này đi. Đây, chắc là mình sẽ câu một dây vào đây. Mình sẽ cắt cái đoạn này một tí nữa.
khả năng là dây chắc là vẫn phải xé ra anh ạ. Mình sẽ đấu vào dây đen này, dây dương rồi nó sẽ là dây chịu dây là dây dương, nó sẽ chịu tải nhiều, cho mình sẽ đấu vào dây đen này. Chúng ta sẽ đấu rồi nhá. Đây cái dây dương thì mình vẫn sẽ đấu vào đây. Này hơi tiếc nhỉ, hàn nó về. Rồi, dây này thì mình sẽ đấu dây vàng vào đây. Rồi, đây. Dây này thì mình sẽ nối ở ngoài. Rồi. Mình tiếp tục phần đấu này nhá. Đây, ta lấy hai dây này, mình sẽ rút cả cái phần này ra. Ở phần này thì mình đã luôn được cái phần dây nối ra ngoài này, nhưng mà mình sẽ hàn dây luôn vào đây. Dây còn lại thì mình sẽ hàn vào đây. Công tắc này thì để cho an toàn thì mình sẽ bọc thêm cái co này, nhưng trong này mình sẽ phải gỡ này ra. Chúng ta cũng có thể bọc cái co này cho nó an toàn hơn. Rồi, bây giờ mình sẽ quấn lại cái phần này ở đây. Chúng ta sẽ bật keo và gắn cố định ở đây. Buộc cho nó dính rồi nhé.
Rồi bây giờ mình sẽ lắp cố định lại cái phần này. Ta sẽ có một cái công tắc 350 độ ở đây. Phần này sẽ là phần lõi sứ. Bây giờ mình cắm điện thử nhé. Thành quả thế nào. Này, nó sáng đèn này. Tắt đi này. Đó. Bật lên này. Tắt này. Rồi. Cắm một tí nữa nóng bừng bừng. Để thấp này. Rồi, thử nha. Mình sẽ cắm rồi. Mình đắp thiếc. Cũng dính đây. Rồi như vậy ngày hôm nay thì chúng ta đã độ thành công cho cái màu hàn 905 904 có tốt này. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn theo dõi video clip và nếu thấy video hay thì các bạn nhấn like, subscribe kênh để đón các video tiếp theo.